Kính chào quý vị. Hôm nay Chủ nhật ngày 25 tháng 8 năm 2024, mời quý vị theo dõi bản tin buổi trưa của Đài truyền hình thành phố Hồ Chí Minh. Timona Academy đã ký kết thành công thỏa thuận hợp tác với Hiệp hội Công nghệ Thẩm mỹ Hàn Quốc KBIT và Tập đoàn Giáo dục K-Brand, đánh dấu bước tiến mới trong việc nâng cao chất lượng đào tạo ngành làm đẹp tại Việt Nam và mở ra cơ hội hợp tác quốc tế. KBIT, K-Brand và Timona đã thống nhất các nội dung về các khóa đào tạo chuyên môn nâng cao tay nghề ngắn hạn cho các chủ cơ sở thẩm mỹ và chương trình du học ngành làm đẹp dành cho các bạn trẻ, chia sẻ những cam kết về cơ hội việc làm sau tốt nghiệp tại Hàn Quốc dành cho các học viên của Timona. Việc ký kết với các đối tác lớn đến từ Hàn Quốc như là KBIT và K-Brand là một bước ngoặt đánh dấu sự phát triển của Timona Academy trong lĩnh vực đào tạo nghề thẩm mỹ tại Việt Nam. Và đây là một cơ hội mở ra giúp cho các bạn học viên sẽ có thêm một cái cơ hội làm việc tại thị trường Hàn Quốc. Trước đó, đoàn đại biểu đến từ Hàn Quốc đã đến thăm và làm việc tại trụ sở của Học viện Timona, thảo luận về các kế hoạch hợp tác chuyển giao công nghệ nhằm nâng cao chất lượng đào tạo tại Việt Nam. Việc trang bị đầy đủ các thiết bị hiện đại tại đây giúp học viên làm quen với những công nghệ mới nhất trong ngành, từ đó nâng cao năng lực chuyên môn. Việc ký kết hợp tác cũng là tiền đề để Timona khẳng định vị thế là một trong những học viện đào tạo quốc tế hàng đầu, cung cấp cho học viên kiến thức và kỹ năng cần thiết để đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của thị trường làm đẹp trong và ngoài nước.